Xin chào ngày mới các bạn. Hôm nay là ngày thứ hai mà mình đến thăm PRI Show. Nhưng mà thật sự là ngày thứ ba rồi, mình đến trễ hết một ngày. PRI Show diễn ra trong vòng 3 ngày tại thành phố Indianapolis, bang Indiana của Mỹ nha các bạn. Thì hôm nay là ngày thứ hai. Ngày thứ hai mình sẽ cố gắng truyền đạt đến các bạn tiếp những cái sản phẩm về độ xe. Đó. Kết thúc cái ngày hôm qua thì mình cũng đã làm được khoảng 2 cái video clip rồi. Trong ngày hôm nay chắc mình nghĩ mình cũng phải 2 tới 3 cái video clip. Vậy nha các bạn. Bây giờ mình tiến hành đi vào trong đây. Ngoài các quầy trưng bày chính đó, nằm bên trong khán phòng rồi các bạn. Khán phòng là sau lưng vách tường này nha. Có 2 khán phòng bên đó, khán phòng bên đây rất là lớn. Thì có nhiều cái quầy trưng bày ở ngoài hành lang. Thật sự trong khán phòng ở 9 giờ sáng nó mới cho vào. Mà hiện giờ 8 rưỡi sáng à, nên mình cũng chưa được vào. Nên thôi mình đi một vòng khán phòng bên ngoài có gì. Thí dụ đây, mình đi lướt thôi nha chứ mình không nói sơ. Đây là bán cái sản phẩm về quần áo đua này nọ. Đây cũng là giống như vậy. Rồi nó còn bán về những cái sản phẩm để làm hậu cần cho việc tổ chức một đội đua. Ví dụ như là lều, bạt, bàn ghế này nọ luôn. Thằng Wildlife này chắc người biết, bán về sản phẩm độ khung gầm của Úc. Mà đa phần dành cho những chiếc xe JDM là nhiều. Xe Mỹ thì ít. Đây, thí dụ thanh dằn, mấy cái bushing, mấy cái thanh nối thanh dằn với càng A này nọ nữa. Đầy đủ hết các bạn, mình cũng xài sản phẩm của Wildlife. Kế bên là bán về mặt quần áo này nọ, rồi đủ thứ chuyện hết. Thí dụ đi qua đây có gì qua đây thì nó bán cái thằng này là chuyên làm láp, đủ thứ loại láp các bạn, láp carbon nha. Đây đủ thứ loại láp trưng bày rất là nhiều loại, sản xuất tại Mỹ luôn. Tùy theo mức công suất của máy, của động cơ mình thì nó sẽ làm ra những cái loại láp khác nhau để cho phù hợp hết. Nó sẽ thiết kế cho mình luôn các bạn, chứ không cần thiết là mình chỉ cần nói là yêu cầu như thế nào, công suất ra sao này nọ, nó sẽ làm hết cho mình. Thì nó có trưng bày một chiếc xe đua kiểu Mỹ, máy V8. Mình không ham mấy chiếc xe đua đó các bạn, coi vậy thôi chứ mình không ham. Thôi đi sâu vào trong đây. Trong đây là cái hành lang giữa 2 khán phòng đó. Thì triển lãm chính này nằm ở trong đây, trong 2 cái này. Thì mình đi bên ngoài đó. Đây thức cung cấp thông tin rất là rõ các bạn, mọi thứ. Ví dụ anh này là bán về aluminum foundry, có nghĩa là đúc nhôm này nọ. Anh này thì bán những sản phẩm gia hàng cơ khí cho động cơ diesel đó, đủ thứ chuyện này bạn thấy không. Còn anh này là những cái tổ chức những cái tour để đi đua này nọ. Bên đây thì có trưng bày một số cái động cơ V8 của cái hãng độ, chắc là một hãng độ riêng lẻ gì đó người ta ra trưng bày theo một số sản phẩm động cơ của anh này. Đa phần những động cơ vẫn xài bình xăng con, không xài chế hòa khí các bạn, chế hòa khí cơ chứ không phải xài phun xăng điện tử. Chế hòa khí cơ nằm đây. Ở đây cũng vậy. Hãng này về cái gì thì mình cũng chả biết. Hãng này chắc bán về V-Size. Ở đây có trưng bày một số chiếc xe đua mini dành cho thiếu niên nhỏ xíu các bạn. Còn chiếc dưới là chiếc xe lớn, cũng là động cơ V8 thôi. Cái giải đua này nó là giống như là nó thuần về động cơ V8 các bạn, rất nhiều sản phẩm về động cơ V8. Mà thực sự những cái hãng mà sản xuất những động cơ V8 nó cũng có làm đồ cho động cơ của Nhật và động cơ của Đức nữa, nhưng mà tại vì nó không trưng bày, cái lượng lớn người đi tham dự người ta rất thích những về động cơ V8. Thí dụ tiếp tục ở đây là bán chế hòa khí cơ cho động cơ V8. Đây. VDL Fuel Systems, chế hòa khí cơ cho động cơ V8 nha các bạn. Mình thì không rành về chế hòa khí rồi, ai nói hỏi mình về chế hòa khí là mình thua. Đây là bán về các sản phẩm. Đây là cần số gắn lên hộp số T56 Magnum, một cần số có hộp số, chứ một hộp số cực kỳ thông dụng hiện nay dành cho các xe đua. Thì nó bán những cái đồ cần chuyển số này cho phục vụ cho nhiều chiếc xe khác nhau. Tại người ta thường người ta đổ cái hộp số T56 Magnum này vô rất nhiều loại xe khác nhau các bạn, nhưng mà mỗi loại xe khác nhau sẽ cần có một cái cần số khác nhau, tại vì độ dài nó khác nhau. Thí dụ này ngắn, này dài hơn, ví dụ là vậy. Rồi còn bán bô này nọ nữa, mà cũng là V8 á các bạn, nhìn bô là bạn biết V8 hết rồi. Còn đây là một số cái thắng tay dùng để grip này nọ. Siki, thằng Siki này quá quen rồi, mình biết cái thằng Siki này. Thằng Siki này là nó cũng có bán sản phẩm cho BM đó các bạn, nó sản phẩm là làm sao để độ được cái vi-sai
Đây, cái vi size sau của Siki nè. Đây là cái vi size để gắn được trên chiếc E36. Nếu mà các bạn nào mà muốn chạy E36, BMW E36 mà muốn mạnh thì hãy mua cái vi size này của con Siki. Logo nó nè, Siki. Cái vi size Winter. Có thể tháo cái này ra rất là nhanh và thay đổi tỷ lệ truyền trong đây hết. Thì nó có nó sản xuất một cái bộ kit dành riêng cho E36 để đi drip các bạn. Cái vi size zin của E36 rất là tệ. Bởi vậy nên nó phải thay cái vi size đó. Vi size zin rất là yếu các bạn, dễ bị bể lắm. Nhưng mà thực sự nó không phải là drip không mà chạy rắc luôn cũng được nữa. Đó, các bạn thấy không? Trong đó là những cái quầy triển lãm nhưng mà hiện giờ 9 giờ mới cho vô. Ở trong đây cũng vậy. Đó, nên mình chưa vô được, mình đi vòng vòng thôi. Thí dụ thằng này bán cái gì, thằng này cũng nổi tiếng, đó gọi là Race Rams. Nó tổ chức những cái nó bán những cái miếng này để xe chạy lên đó các bạn. Thí dụ mình đua mình chạy mình nâng xe lên cho nhanh á, nâng lên đi sửa phía dưới á, thì nó có bán những sản phẩm đó rất là nhẹ các bạn. Miếng giống vậy cực kỳ nhẹ, rất là nhẹ luôn, nhẹ như là lông hồng, giống như mút vậy đó, nhưng mà rất là cứng. Thằng này là bán về logo, giống sorry. Thằng này thì bán về tất cả thiết bị đua, ghế đua, dây an toàn, quần áo đua này nọ. Ở đây thì có cái quầy để nói chuyện gì đó mình chưa biết. Samtech cũng là đua về V8 thôi, coi như là cái này là cái trường dạy về đua cũng như về ráp máy, về thiết kế động cơ, gia công động cơ này nọ. Sản phẩm V8, lại là một chiếc V8 nữa các bạn. Ở đây toàn bộ V8 hết. Đi dọc lên đây có gì đặc biệt không? Lên đây có này CFS Race. CSF Race là cái thằng chuyên sản xuất những cái giải nhiệt các nước này, giải nhiệt turbo này nọ đó. Thì ở đây nó có trưng bày một chiếc xe. Chiếc xe này mình không làm là chiếc xe E90. Đúng rồi, chiếc xe E90, E92 chứ. Đúng rồi, độ turbo. Xe BMW nha các bạn. Động cơ N54, nè, các bác nào cần động cơ N54 lên đây, một turbo là khá lớn, nếu mà tính ra turbo này phải hơn 1000 mã lực. Thay đổi hết cả mobin AEM hết. Intake cũng đổi luôn. Mình sẽ làm review chi tiết về mấy chiếc này sau, nhưng mà cho các bạn coi thôi. Đó, thằng này là CSF, là chuyên nhận bán các nước giải nhiệt này nọ. Rất nhiều hãng các bạn, mình Race Gas này nọ cũng có nè. Đó, mình không thể nào show hết thì không có thời gian. Để mình đi dọc lại đây một tí nè. Đây có những cái trước mắt bạn là những chiếc xe V8 nữa. Thực sự đây toàn bộ V8 không. Thằng này nó có cái hộp số tự động đang trưng bày để mình cho các bạn coi cái hộp số tự động này. Đây là cái hộp số tự động dành cho chiếc hộp số Duramax, chắc dành cho mấy chiếc diesel gì đó, không biết make up nữa đây. Thấy có nhiều bộ gear lắm, 1, 2, 3 bộ gear. Mà thật sự nó bán là phải bán hộp số như bạn, nó bán cái bộ gá, bộ đỡ động cơ với hộp số thôi, chứ không phải bán hộp số đây trưng bày thôi. Ở đây cũng bán rất nhiều sản phẩm cho đua diesel nha các bạn. Bên Mỹ nó đua diesel cũng dữ lắm. Ở đây thì có nhiều xe trưng bày nữa, mà toàn bộ là V8. Thằng này là V8 nữa. Thằng này là động cơ điện nha các bạn. Không biết phải động cơ điện không, mình chưa biết nha. Không, cái này là hộp số, mình sorry các bạn, cái này mình quá dở, mình nhìn mình tưởng động cơ điện nhưng thực sự nó là hộp số. Còn ở đây là bán gì? Bán những cái bình chứa mà nó cũng bán nè. VB Racing bán xăng đua nè các bạn, nổi tiếng. Mình có xài sản phẩm của VB Racing, rất là tốt. Ở đây cũng trưng bày thêm một số động cơ nữa. Một chiếc V8, chiếc này heo SRT Challenger, giá là 38.000. Rồi không khoái, thấy vậy thôi chứ không khoái các bạn. Thôi vậy là sơ bộ những cái hành lang bên ngoài, đó là có những cái trưng bày giống như vậy thôi. Mình không thể đi sâu được, hồi nãy vô trong mình sẽ review chi tiết hơn rất là nhiều nha các bạn. Ngay chỗ này có cái gian hàng khá là đặc biệt bên ngoài thôi chứ không phải là bên trong, nhưng mà mình cũng muốn show cho các bạn tại mình đang thích cái sản phẩm này. Đây để mình show cho các bạn. Đây mình đang nhìn tới cái gian hàng này đây, SRP Steel Racing Products. Nó chuyên thiết kế những cái giải nhiệt cho xe đua, giống như là thiết kế cái quạt đơn thuần vậy thôi các bạn.
các nước, giải nhiệt mà dành cho tài xế nữa, ví dụ tài xế phải có gió thổi này nọ đó. Thì cái đặc biệt là giải nhiệt bộ thắng, như bạn thấy đây. Đây, giải nhiệt bộ thắng rất quan trọng, mà xe đua mà phải có giải nhiệt. Thì thằng này thiết kế những cái hệ thống giải nhiệt đó, nhưng mà mình nghĩ chắc cũng dành cho chiếc xe NASCAR này nọ thôi, cũng V8 thôi. Nhưng mà đây là một cái sản phẩm không thể thiếu của một chiếc xe đua, nên mình cũng muốn trình bày đến các bạn. Thưa các bạn, mở hàng ngày hôm nay là hãng SCI Gasket, có nghĩa là chuyên bán ron culass cho rất nhiều loại động cơ khác nhau. Cũng có động cơ Nhật nữa các bạn, chứ không riêng động cơ Mỹ không đâu. Nhưng mà hãng này là hãng của Mỹ rất là nổi tiếng. Đây là một số sản phẩm của hãng. Thí dụ này động cơ 6 máy. Thì cái này không biết dành cho động cơ nào, nó không khắc trên đây. Nhưng mà mấy là nhìn là biết là V8 các bạn. Thì động cơ đây bằng đồng, lớp đồng. Lớp đồng các bạn. Thường người ta dùng động cơ đồng, ron đồng cho những động cơ, cũng khá nhiều động cơ, và đa phần là dùng cho động cơ đua. Tại thực sự ron đồng nó không có bền lắm khi mà chạy phố hàng ngày. Tại vì khi mà mình cứ mở máy tắt máy liên tục khi chạy phố hàng ngày thì lâu ngày đồng nó sẽ nhão các bạn. Nó còn bán thêm những cái ron ami nhăn này nọ dành cho những cái hỏng hút hỏng nạp này nọ. Ví dụ như này, những cái ron ami nhăn rất nổi tiếng. Để mình cho bạn coi thêm những sản phẩm bên kia, có những sản phẩm rất là đặc biệt nè, mà mình cũng rất là hứng thú. Trước mắt là mình cho các bạn coi nó show trình diễn một cái động cơ ở đây. Thì cái sản phẩm chính của nó chính là cái lớp ron này nằm ở đây. Lớp ron này rất đặc biệt, để mình show với các bạn. Nó nằm bên đây đây là ron rất là đặc biệt, dùng cho những động cơ thường là sử dụng turbo rất là nặng. Cái này nhìn sơ thì hình như là động cơ 2IZ hoặc là BM gì đó, nó 6 máy mà nhỏ cỡ này thì chỉ có 2IZ hoặc là BM 6 máy thôi. Thì cái động cơ này là sao đặc biệt, nó thứ nhất là nó xài ami nhăn bên ngoài các bạn, và nó có những cái đường silicon để chống rò nước thôi. Nhưng mà áp lực buồng đốt thì được giải quyết bằng cách nào? Áp lực buồng đốt là chính là từ những cái dây, những cái vòng inox này đó. Những cái vòng inox này nó sẽ coi như sẽ nằm ở giữa cái mặt block với cái đầu culass các bạn. Coi như là cái phần này nó có cái phần rãnh ở đây nè, rất là bén, nó sẽ ăn vô sâu vô cái đầu culass luôn, để coi như là đảm bảo cái độ khích của buồng đốt. Thì mình đã xài cái loại này cho chiếc Subaru 800 mã lực mà mình đã làm trước, và cái kết hiệu quả rất là tốt các bạn, cực kỳ tốt. Đó, đây là cái sản phẩm mới. Đây là những cái vòng thép. Cái vòng thép nó có phần răng ở mặt trên, nó ăn vô đầu culass các bạn, coi như nó khắc vô đầu culass luôn. Đó, ngoài ra có những sản phẩm ron culass rất là thường quy, giống như là ron culass bằng thép nhiều lớp, multi layer gasket đó, MLS này các bạn. Đây, những cái này thì cũng là thường quy rồi. Rồi, vậy nha các bạn. SCI Gaskets, hãng kế tiếp cũng là hãng cực kỳ nổi tiếng. Mình đã xài sản phẩm của hãng này rất là lâu rồi. Rồi CP Cariolo, họ sản xuất những gì? Họ chuyên sản xuất piston và tay dên các bạn. Đây là những cái sản phẩm piston của họ. Thì nhìn cái biết này là piston cho máy dầu, nó sẽ khác nha. Máy dầu nó sẽ khác. Còn đây là những cái tay dên, những cái tay dên rất là đặc biệt. Những cái piston của hãng này là gần như được sử dụng trong tất cả các động cơ đua mà từ xe V8 cho tới xe Nhật, xe BM đều có các bạn. Dòng sản phẩm rất là nhiều. Thí dụ cái này là cũng Subaru. Đúng rồi, mình cầm là biết liền, Subaru 2.5. Nó được mạ cái lớp này, mạ cái lớp bên trên mặt piston và nặng lớp hông của piston. Còn tay dên của nó thì nó có một dạng khá nổi tiếng là dạng giống như thế này các bạn, là dạng chữ H. Người ta gọi là dạng chữ H. Có nhiều loại dạng chữ Y nữa. Đây là một cái dạng mới. Dạng mới khi mà nó có lỗ rãnh ở chỗ này để giảm, và có một số piston nó có cái lỗ nhớt ở chỗ này nè. Nó xuyên qua từ đầu lớn tới đầu nhỏ, có cái lỗ nhớt để mình kiếm cái piston ra cho các bạn coi. Nhưng mà nói chung hãng này là cực kỳ nổi tiếng trong cái dòng sản phẩm này rồi. Để mình qua đây coi nó có gì rồi. Ở đây là nó tặng cho khách hàng này các bạn. Nó tặng khách hàng USB này nọ, móc khóa này nọ, nhưng mình không quan tâm tới chuyện đó. Đây, thậm chí có cái tay dên cho xe hai bánh đây. Đó, nhìn là biết liền. Yamaha 450R các bạn. Tay dên. Thì cái nhôm này là nhôm nén các bạn. Nhôm nén, tất cả là nhôm nén hết. Nếu các bạn nào coi cái video mà ghé thăm nhà máy JE Piston á, thì cái quy trình sản xuất của thằng CP nó cũng y hệt vậy. Mà thật sự cái hãng CP nó cũng kế cái hãng JE luôn, nằm cách cũng chừng 50 phút lái xe thôi. Thì nó xuất thân từ một cục nhôm to hơn giống vậy, nó bỏ vô khuôn nén, nó dập kịch nó ra được cái hình thù piston mà gần giống vậy nhất. Sau đó nó để vô máy CNC
nó tiện lại ra này. Đó, nên nó có nhiều cấu hình khác nhau, nhiều tỷ lệ nén khác nhau. Giả sử mình không có đúng cái tỷ lệ nén mình cần ở, mình hoàn toàn có thể đặt hàng được các bạn. Đây là một số cái tay dên. Để mình qua phía bên kia có gì đặc biệt hay không. Thì nó cũng là trưng bày những cái piston này nọ thôi. Đây có những cái tay dên rất là dài. Mình biết cho dòng xe nào. Nó đặc biệt nó có tay dên nhôm nữa nè các bạn, để dành cho đua rắc. Tại vì tay dên này rất là nhẹ các bạn, nhẹ rất là nhiều nên mình có thể tăng cái tốc dòng tua máy là rất là cao, tại vì nó nhẹ, dành cho đua rắc. Nhưng mà đặc biệt khi mà sử dụng những tay dên nhôm như vậy là nó không có tồn tại lâu được các bạn. Nó cao lắm chừng 1 năm thôi, hay là mười mấy, không có chạy hàng ngày được, mà chỉ chạy đua mười mấy vòng đua thôi là nó đã nhão rồi. Nó nhão là tại vì cái này nó nở ra, nhôm nó nở ra đó, nên nó nhão là phải thay rồi các bạn. Nó không phù hợp cho lái hàng ngày. Đó, CP Carillo Catalo nó về cua vậy này là các bạn biết là nhiều sản phẩm biết chừng nào ha. Rất là đã các bạn. Để mình kiếm coi nó có cho mình đề can hay không, mà sao không thấy treo đề can này ta. Thường mấy này có nhiều đề can lắm. Hãng kế tiếp là hãng Innovate, là chuyên bán về các sản phẩm đồng hồ, sensor các bạn, mọi thứ dành cho xe. Từ sensor tỷ lệ khí thải, AFR, sensor nhiệt độ, sensor đủ kiểu hết các bạn. Đây là cái logo của nó. Nó có rất nhiều loại sensor khác nhau. Đó, các bạn thấy mình đã từng xài sản phẩm này rồi, rất là tốt các bạn. Đây một sản phẩm. Đây, những cái hệ sensor của nó có thể nối với nhau bằng ken hết các bạn, để cho nó gọn dây á mà. Thằng này nói thằng kia. Ví dụ này sensor nhiệt độ, khí thải nè. Ở đây là sensor oxy. Đồng hồ sensor oxy mình có cái giống vậy để tune xe. Đó. Sensor oxy này nọ. Rồi nó có bộ phận dùng để ghi thu thập dữ liệu luôn. Ví dụ như cái này Pocket Logger, nó ghi vô cái đĩa SD. Cái đĩa SD cắm vô đây nó sẽ thu nhập dữ liệu luôn. Còn đây là sensor cồn này nọ, ethanol, sensor nồng độ cồn để chạy xăng pha cồn đó các bạn. Đây sensor cồn, sensor áp suất. Khi mình chạy xăng pha cồn mình phải có cái sensor nồng độ cồn. Ở đây là sensor về này là sensor EFA. Còn này là solenoid điều khiển boost, sensor boost áp lực đường đốt là bao nhiêu. Đó, rất là nhiều dạng các bạn, rất là hay. Hãng Innovate này mình đã xài rồi, chất lượng rất là tốt các bạn. Một số sản phẩm ở đây. Hãng kế tiếp mà mình cũng rất là thường sử dụng là các bạn, hãng DEI. Họ chuyên làm cái gì? Họ chuyên bán những cái vật liệu cách nhiệt cho động cơ. Thí dụ đây cách nhiệt, những xe có những vật liệu cách nhiệt như thế này, cách nhiệt cho bình xăng như vậy. Rồi những miếng dán mà có màu sáng để phản xạ nhiệt các bạn. Đây cũng có xài này, thường mình xài trong những cái miếng dán này, xài trong những cái đường ống trong buồng máy. Ví dụ đường ống khí nạp đó, nằm ở đây để cho nó cách nhiệt các bạn, sẽ không bị nóng đường ống khí nạp. Ngoài ra cái quan trọng nhất mà mình xài là cái miếng quấn bô. Đây nó có nhiều loại miếng quấn bô khác nhau. Quấn bô xong mình lấy sơn mình xịt lên cũng được nữa. Đó, rất là quan trọng các bạn. Trong buồng máy mình phải có cái gọi là heat management, có nghĩa là quản lý nhiệt á. Quản lý nhiệt như thế nào để cho nó đảm bảo nhất cái hoạt động của máy, của xe mà nóng quá, nhất là những xe turbo á, mà mình không có làm về giải pháp này á, thì chắc chắn cái buồng máy sẽ cực kỳ nóng, gây ảnh hưởng tới công suất, hiệu quả hoạt động. Thấy không? Nó bán những cái miếng giải cách nhiệt. Ví dụ bô gần ở đây, cái này là cái bụng của cái gầm, thì mình có cái miếng này để mình cách nhiệt. Nó bán nhiều loại, có thể là bán cái miếng lớn mình có thể cắt ra thành cái miếng mình thích. Đó, ví dụ đây một chiếc xe mẫu, người ta thấy không? Thứ nhất là bô dán cách nhiệt hết nè, những cái đường ống dây nhợ để cách nhiệt hết nè. Đó, rồi cách nhiệt luôn, kể cả khung sườn luôn để đảm bảo mọi thứ. Rồi hãng DEI các bạn, mình đã xài hãng này rất là lâu rồi, rất là tốt. Hãng kế tiếp là hãng Autometer các bạn. Đây hãng Autometer là chuyên bán những cái đồng hồ mà dạng cổ điển cho những chiếc xe cổ điển. Các bạn thấy không? Đủ loại đồng hồ, nhưng mà chỉ là phơm cổ điển nha các bạn.
anh em nào mà có chạy xe mà phơm cổ điển thì có thể liên hệ với hãng này để coi có sự lựa chọn hay không. Đây là odometer cái mô của nó. Thì trong giới chơi xe cổ điển là những chiếc nào chiếc Harley, những chiếc xe đời cũ 57 mấy Mustang hoặc là xe Vi này nọ đó, 57 mấy 8 mấy nó cổ á, thì mình muốn gắn cho nó phù hợp với cái xì tay của xe thì mình sẽ chọn những cái đồng hồ kiểu như thế này. Đó, như các bạn thấy rất là nhiều dạng khác nhau, và cái hình mà nó quảng bá sản phẩm cũng là một chiếc xe mang tính chất cổ điển các bạn, classic, rất là hay. Hãng kế tiếp là hãng Pro-Charger các bạn. Pro-Charger là hãng chuyên sản xuất Supercharger, mà cái kiểu Supercharger của nó là cái kiểu mà gắn trực tiếp vào cốt máy, quay cánh quạt, giống như một nửa turbo một nửa là Supercharger vậy đó các bạn. Đây mình cho các bạn coi một cái. Đây là một kiểu Supercharger điển hình, nó lấy năng lượng trực tiếp từ cốt máy quay trực tiếp luôn qua cánh quạt ở đằng đây. Đó, quay cánh quạt ở đây, nén khí đi vào intake, nạp vào buồng đốt các bạn. Đây là một cái máy Supercharger, thì tụi Mỹ thường thích mấy cái dạng giống vậy lắm, nó không khoái turbo. Tại mình thì lại khoái turbo, mỗi người mỗi ý thôi. Đây là một cái dạng Supercharger các bạn. Bên đây cũng có động cơ Supercharger. Đây là Supercharger, Pro-Charger. Nó khác. Nó khác cái kiểu Supercharger khác, để hồi nữa mình gặp một cái Supercharger khác mình sẽ chỉ ra điểm khác. Cái Supercharger khác là nó kiểu trục vít các bạn, nó nằm trực tiếp trên cái nắp ở đây, nó dài lắm, nó dài 1 phút vậy nè. Nó có trục vít bên trong nó quay để nén khí, còn thằng này là nén khí bằng cánh quạt nằm ở đây. Ở đây nó có trình bày một chiếc xe khá là hấp dẫn để mình cho các bạn coi chiếc xe đó như thế nào. Cũng là chiếc xe cơ bắp thôi, V8 của Mỹ, cơ bắp. Đây, chiếc xe V8 cơ bắp của Mỹ các bạn. Lúc nào cũng vậy, tụi Mỹ rất khoái những cái dạng xe giống như thế này. Mình thì lại không khoái, nhìn thì nó ngầu thiệt nhưng mà mình lại không khoái mấy chuyện này các bạn. Hãng kế tiếp là hãng HP Tuner các bạn. Như bạn thấy, hãng này là chuyên sản xuất những cái bộ dùng để cân chỉnh thông số ECU cho những dòng xe của Mỹ. Nó thiên về dòng xe của Mỹ các bạn, coi như là nó sẽ bán một cái sản phẩm là một cái bộ kết nối trực tiếp với ODB của xe, từ đó mới có thể lấy thông số của ECU ra máy tính, từ đó máy tính mình cân chỉnh này nọ, mình sẽ nạp ngược lại trong ECU của xe để mình tuning. Ví dụ xe mình độ mình phải tuning thì HP Tuner là cái thằng rất nổi tiếng. HP Tuner cho dòng xe Mỹ, gần như tất cả dòng xe Mỹ nó đều làm được hết. Ford, Chevy, Corvette, Corvette này nọ là có hết các bạn. Cái quầy của nó trưng bày thực sự cũng không có gì gọi là đặc biệt, tại vì nó đâu có sản phẩm gì, nó chỉ có một chip rất là nhỏ thôi để kết nối. Đây mình cho các bạn coi, nó chỉ thật sự chỉ có một chip như vậy thôi, tất cả là xử lý bằng phần mềm hết. Nó chỉ còn cái bộ để kết nối cái ECU của xe với máy tính mà thôi, còn lại là xử lý bằng phần mềm. Đây để mình cho các bạn coi cái phần mềm cơ bản của nó. Đây là cái phần mềm quản lý cơ bản, có thể chỉnh mọi thứ, idle, airflow, exhaust, mọi thứ, chỉnh về xăng lửa, chuyển về lửa, xăng, nhiều thứ ở trong đây các bạn. Magna Fuel các bạn. Magna Fuel là hãng chuyên sản xuất những cái thiết bị cho những cái dụng cụ, những cái phụ tùng dành cho hệ thống xăng, hệ thống nhiên liệu của xe, bao gồm những gì? Thứ nhất là 3 cái rắc cắm như bạn thấy, 3 cái rắc nối, dây, xăng. Rồi bên đây để cho coi số sản phẩm nữa nè. Tất cả các rắc nối ren á các bạn, kiểu thủy lực á, rắc nối ren thủy lực á. Đây, tất cả các loại rắc, cái màu chủ đạo của cái hãng này là màu tím. Đây các bạn thấy không? Tất cả rắc nó màu tím không? Đủ loại rắc, đủ loại nối ren hết. Mình thường xài cái này lắm, tất cả xe đua của mình là có xài hết mấy thứ này. Ngoài ra nó có những sản phẩm giống như là điều áp, nó phải có điều áp xăng. Đây là những cái điều áp xăng các bạn, với nhiều loại lưu lượng khác nhau, loại lớn có, loại nhỏ có. Những cái đồ nghề, những cái tool, những cái phân phối xăng, những cái họng phân phối xăng này nọ. Lọc xăng, đây, lọc xăng từ lọc dành cho nhiên liệu xăng bình thường hoặc là nhiên liệu pha cồn, nhiên liệu có cồn này nọ, nó có nhiều loại lọc khác nhau hết. Lọc xăng. Đây là coi như những sản phẩm chuyên về hệ thống nhiên liệu của xe nha. Mình thì chưa xài hãng này nhưng mà mình nhìn là mình biết rồi, hàng tốt thôi. Magna Fuel của Mỹ, mình xài con hiệu là Vibrant, mà hôm qua mình có show các bạn, cái video trước mình có show các bạn hiệu Vibrant rồi đó. Nói nhanh, mình cũng nói nhanh về hai cái hãng này. Như bạn thấy, hãng này là hãng Chrysler với hãng Total Sim.
Thì hai hãng này bán những cái sản phẩm để dùng để giả lập cũng như đo đạc về tất cả mọi chi tiết về xe, rồi đo về những cái gì khó nhất như áp lực buồng đốt khi mà động cơ nổ nha, bên trong lòng piston nhiệt độ bao nhiêu, đôi khi động cơ đang chạy á, thì nó có những cái giải pháp để đo những đó, đo về body, đo về phục nhúng này nọ. Còn hãng này gần như là nó giả lập nguyên chiếc xe, giả lập khí động học này nọ luôn, thì nó bán chủ yếu về phần mềm. Đối diện bên đây thì có hãng cũng sản xuất những cái thiết bị dùng để đo những cái bộ phận động cơ, cho bạn thấy không, như đo sub báp lên xuống bao nhiêu, đo đội động cơ lên xuống bao nhiêu, rồi từ đó nó mới mô phỏng ra cái hoạt động của động cơ với những cái thông số chuẩn xác để mình nhìn vào đó mình biết là như thế nào. Đó, ví dụ đây là những cái sản phẩm về đo cốt cam này nọ nè, đang gói cam, đo về lực, đo về độ cứng của lò xo, mà đặc biệt là tất cả điều này nó đều có kết nối với phần mềm hết để mình đưa ra một cái lưu trữ dữ liệu nào đó. Nè, mấy hệ thống đo gối cam này nọ mọi thứ. Performance Trends các bạn. Một hãng nữa mà nổi tiếng trong giới V8 các bạn, giới cơ bắp Mỹ là Menton Bush Rods. Nó sản xuất cái gì nổi tiếng nhất? Nó sản xuất những cái đũa. Động cơ Mỹ là xài đũa chống để mở và đóng mở van sub báp này nọ đó, thì nó sản xuất những cái đũa. Tất cả loại đũa đây thì cực kỳ nổi tiếng trong giới độ xe V8 các bạn. Hiệu này mình lúc nào cũng nghe người ta nói hết. Đũa này có nhiều đũa có đường nhớt ở trong thân đũa luôn các bạn, rất là hay. Từ đũa lớn đũa nhỏ đều có hết. Ngoài ra người ta còn những sản phẩm giống như là cò sub báp, lò xo sub báp, như vậy thôi. Những sản phẩm như vậy đơn giản như vậy thôi mà nó cũng tạo nên một cái thương hiệu của nổi tiếng của Mỹ. Người ta có trình bày một số cái sản phẩm như là cái đầu glass nằm ở đây rất là đặc biệt. Họ trình bày một cái động cơ. Để động cơ này là 4.500 HP, là có nước đàng hoàng, động cơ chạy đường phố nha, full water jacket đàng hoàng, có nghĩa là có nước đàng hoàng để chạy đường phố. 4.500 chắc chắn là phải xài một cơ chế turbo hoặc là siêu nạp nào đó thì mới đạt được công suất này. Sẵn tiện nói luôn, động cơ này tới 2 cái bơm, 2 cái bét thì mới đủ nhiên liệu các bạn, phải xài luôn 2 cái bét. Đây là hệ thống mà nó bán này, nó bán cò và nó bán đũa, có thể là lò xo luôn cho cái động cơ này. Rồi, hãng này hãng Menton. Một hãng này là hãng nước ngoài các bạn, Elmer Racing. Giờ mình mới thấy hãng này hình như mình nhớ không lầm là của New Zealand hay gì đó, cực kỳ nổi tiếng về sản xuất lốc máy khói nhôm. Đây, như mà thấy lốc máy này, lốc máy 4B11 của Mitsubishi, 4 xi lanh. Lốc máy tiện khói nhôm ra các bạn, nổi tiếng trong giới đua xe lắm. Ngoài ra nó còn sản xuất cái lốc máy cực kỳ nổi tiếng cho đội đua Porsche gì đó, mà là đạt giải nhất World Time Attack thế giới kỳ rồi. Thì thằng này cũng là cái thằng sản xuất cái đó, nhưng mà thấy nó đang trình diễn ở đây, nó cắt kể cả cốt cam này nọ luôn các bạn. Đây, cốt cam và lốc máy luôn là chuyện bình thường rồi. Đây là hệ thống turbo của nó. Mình còn không biết từ chiếc xe nào ra, nhưng mà mình nhìn là biết đây là 4 máy mà mới có turbo này ít nhất phải 88 ly. 88 ly turbo cực kỳ lớn, phải công suất cỡ 2.000 mã lực á. Thì chỉ lúc đó thì chỉ có lốc máy bằng nhôm giống như thế này mới chịu nổi, tất cả bằng nhôm hết, nó mới chịu nổi thôi. Rất là đặc biệt các bạn. Kế tiếp là một hãng về thiết bị điện các bạn. Hãng này hãng Emtron của Úc. Thì hãng này chuyên sản xuất những gì? Sản xuất ECU. ECU gắn bên ngoài, thay thế hoàn toàn ECU zin của xe, cho nhiều loại xe khác nhau. Này của Úc thôi, nổi tiếng bên Úc, chứ bên Mỹ nó lại cũng không chuộng cái hãng này lắm. Mỹ nó chuộng cái hãng Motec hơn. Hồi các bạn sẽ thấy hãng Motec và nó bán luôn kể cả những cái màn hình, những cái nút bấm này nọ để mình làm một chiếc xe đua thực thụ luôn. Ví dụ đây là ECU của chiếc Yamaha Z1000R, coi như mình thay cái nguyên ECU này vô luôn. Nissan GT-R thay vào. Nó rất là nhiều dạng ECU về các bạn. Để qua đây mình cho thêm một số sản phẩm nè. Một số sản phẩm bên đây. Trong đây là cái phần mà gọi là data logging của cái ECU, nó thể hiện lại cái dữ liệu của động cơ khi chạy như thế nào, để sau đó mình về mình cân chỉnh lại cho chuẩn hơn các bạn. Mọi thứ. Hãng kế tiếp là hãng Wuxner các bạn, chuyên sản xuất piston mà nổi tiếng trong giới xe máy. Hãng Wuxner, dân chơi Việt Nam cũng biết tới cái hãng này rồi. Đây, sản xuất piston thiên về xe máy hơn. Người ta trình bày một chiếc nằm ở đây, xài hãng xài Wuxner piston.
thì nó cũng giống như piston khác thôi, nó cũng là piston nén, nó cũng là khối nhôm nén, rồi sơ tiện về đúng kích thước thôi. Ngoài ra thì nó còn tạo thêm một số sản phẩm giống như là cái này là nhôm mà mình mạ thêm một cái lớp bên ngoài, lớp mạ kẽm bên ngoài các bạn, để cho nó chịu nhiệt tốt hơn này nọ. Đây là chiếc xe. Xe này không biết đạt kỷ lục gì đó. Land Speed World Record Holder, là tốc độ nhanh nhất mà trong một mai nha các bạn. Một mai mà được 277 mai trên giờ, còn nửa mai là 240 mấy trên giờ, cực kỳ nhanh. Để nói thẳng là cực kỳ nhanh. Đó, đây các bạn. Đây có một số cái đề can để mình chôm. Mình xin cỡ 2 cái thôi. Đề can Wuchner. Hãng kế tiếp là hãng XRP, chuyên sản xuất tất cả cái đường ống kết nối này của bạn. Thì mình cũng đã cho các bạn coi một số hãng rồi, thì đây là một hãng nữa, hãng XRP nha các bạn. Mà đường ống của nó đặc biệt cái là nó bấm thủy lực. Thằng này là sản xuất đường ống bấm thủy lực, có nghĩa mình phải mua bộ kit để bấm cả thủy lực nữa. Nói đầu này thì nói ren thôi, nhưng mà cái đầu mà ống thì nó sẽ bấm thủy lực. Thì đối với mình cảm giác có hai dạng. Dạng thứ nhất là dặn ốc vô này các bạn, với dạng thứ hai là dạng bấm thủy lực. Bấm thủy lực là chết luôn. Còn dặn ốc thì nó tiện hơn tí, có thể tháo ra tháo vô. Và nó có rất là nhiều loại dây khác nhau, dây bệnh nỉ, bệnh này bệnh nọ, và dây bệnh thép. Thì cái thằng này thì nói chung là nổi tiếng trong giới Mỹ thôi, chứ bên mình giới xe Nhật thì thì không thấy nhiều. Đây nó bán cái bộ tool dùng để bấm thủy lực đó, để ra được những cái sản phẩm như thế này. Thằng này là chưa bấm nè, đầu này chưa bấm nè, đầu này bấm rồi. Còn đây là một số mẫu của những cái jack nói ren. Thì cái cũng tiêu chuẩn jack nói ren thủy lực thôi các bạn, nhưng mà đặc biệt nó là sản xuất ở Mỹ nha. Những cái thằng trước mà cái thằng mình đang xài thường là nó không sản xuất ở Mỹ, nó sản xuất Trung Quốc. Còn thằng này là sản xuất ở Mỹ nên chắc chắn giá của nó sẽ rất là chát các bạn. Nó bán rất nhiều loại khác nhau, thậm chí có loại dây silicon luôn đây, bấm thủy lực. Ngoài ra nó còn bán những cái lọc nữa. Nói chung tất cả sản phẩm về dẫn nhiên liệu thôi, giờ dẫn nước, dẫn xăng này nọ, dẫn dầu nhớt cũng có luôn. Những cái ô chụp máy bơm nước, vô cũng có đầy đủ hết. Ngoài đây là một số mẫu dây. Dây bấm thủy lực. Dây này là dây Teflon, bên trong nó có Teflon. Dây này là dây bên trong cao su bảo vệ này nọ. Dây dây này dây cao su mà cực kỳ nổi tiếng là Aeroquip, rất nổi tiếng các bạn. Dây này rất là nổi tiếng, rất là mắc tiền. Đủ loại hết. Đây là đất là những cái loại ổ ca, những cái loại jack nói nhiều kiểu khác nhau. Trình bày ở đây hết này các bạn. Hãng nữa là hãng Sunoco. Sunoco là hãng gì? Hãng chuyên về nhiên liệu các bạn. Nó không sản xuất độ mà nó sản xuất nhiên liệu. Nhiên liệu là cái phần cực kỳ quan trọng của mỗi chiếc xe. Xe mạnh hay không là nhiên liệu quyết định hết, chứ không phải là những cái gì mình độ turbo hay này nọ gì đó, nó vẫn phụ thuộc vào nhiên liệu. Nhiên liệu phải đáp ứng được thì mới có đạt được mức năng lượng đó. Đây. Thì những sản phẩm của Sunoco bao gồm những gì? Thứ nhất là xăng đua. Xăng đua ha. Nó bán luôn kể cả các xăng đua giống như thế này nè các bạn. Với nhiều loại octan khác nhau, thí dụ octan 100, 105, nhiều nhất là 116, có xài chì hoặc là không chì. Ngoài ra nó còn sản xuất những sản phẩm như là xăng i8, i85 thuần khiết luôn, của đua đàng hoàng chứ không phải i85 mà kiểu bán ngoài thị trường. Ngoài ra nó có bán những cái chai. Những cái chai dùng để gia tăng octan, xăng gì đó. Nó cũng giống như thương hiệu Toco vậy đó các bạn. Nó cũng có những cái sản phẩm phụ gia cho nhiên liệu. Thí dụ như chai này là octan, tăng octan. Ethanol free for extended storage life. Này cho xe 2 cầu, 2 thì nha các bạn. Nó bán đủ trò hết đó các bạn. Sunoco nó làm cái quầy hàng rất là đặc biệt và mang tính chất thương hiệu rất là cao, có thiết kế đàng hoàng. Ecotec là hãng rất là quen thuộc đối với mình đã xài hãng Ecotec từ trước rồi. Nó chuyên gia cung cấp những cái, nó giống như HP Tuner, giống như cốp tuning vậy các bạn. Nó cung cấp một cái sản phẩm dùng để kết nối với xe, ECU của xe với máy tính, từ đó mình mới tune, mình thay đổi thông số của ECU. Nó đơn thuần là như vậy thôi. Ngoài ra nó còn bán những sản phẩm để hiển thị thông số trên một cái iPad, giống như là xe gắn iPad vô kết nối Bluetooth là nó sẽ hiển thị thông số, và thậm chí còn một số bạn có thể tinh chỉnh trên cái iPad này luôn, thí dụ tinh chỉnh boost này nọ cũng có hết các bạn. Ecotec nó chỉ bán đúng một cái cục như vậy thôi.
4 cái cục về tất cả là phần mềm hết, tất cả là về phần mềm hết các bạn. Hãng này là hãng của Anh nha, hãng này hãng của Anh. Nó nổi tiếng trên dòng xe, thứ nhất là dòng xe Subaru, thứ hai là dòng xe GTR rất là nổi tiếng, hai dòng xe đó. Và dần đây nó đang lấn qua là BMW nữa, BMW đời mới của mình á, giống như N55, B58, N20 này nọ, Ecotec nó cũng có. Một sản phẩm rất là nổi tiếng của Úc nữa các bạn, Turbo Smart của Úc. Sản phẩm này chuyên bán những gì? Chuyên bán những cái sản phẩm cho hệ thống turbo các bạn, giống như là thằng Tile của Mỹ vậy đó. Thì bên Úc nó có là Turbo Smart của Úc, thì nó bán wastegate. Đây, như bạn thấy đây là wastegate, rất là nhiều loại wastegate khác nhau. Wastegate có sensor. Thứ hai nữa là blow up van. Đây, blow up van dành cho hệ thống turbo. Rồi nó còn bán những cái điều khiển turbo, những thiết bị điều khiển turbo, những cái oil pressure regulator là điều khiển điều áp nữa, điều áp nhớt, điều áp xăng này nọ, mọi thứ. Đây, dân Úc người ta xài cái hiệu Turbo Smart này nhiều lắm các bạn. Để mình qua đây mình coi thêm một số sản phẩm đặc biệt nữa. Đây có một số hãng wastegate mà điều khiển điện nha, chứ phải điều khiển hơi. Wastegate điều khiển điện. Nhắc đến xe Mỹ thì không thể nào thiếu cái hãng Holley này các bạn ơi. Hãng Holley rất nổi tiếng trong giới xe Mỹ. Ngay lập tức các bạn thấy nó trình bày một cái động cơ mà nó có rất nhiều sản phẩm trên đây. Ngoài ra có trình bày thêm một chiếc xe đua rắc rồi, nhìn là biết. Thì nó sẽ bán những sản phẩm gì? Nó bán rất nhiều loại sản phẩm dành cho xe Mỹ thôi. Thứ nhất là carburetor, xăng cơ, intake, bộ phân phối khí nạp. Và đặc biệt nó còn mua những cái hãng khác nữa, chứ không phải không, nó sản xuất ra sản phẩm nó còn mua lại những cái hãng khác. Thí dụ hãng khác nào mà sản xuất lớn lên được rồi á, nhưng mà nó cần phải đầu tư tiền gì đó, nó sẽ bung tiền rồi nó mua lại những sản phẩm khác. Nó làm cả hộp số, nó bán thôi, nó phân phối cái hộp số T56. Mình có một sản phẩm mà nó rất là nổi tiếng, đó là sản phẩm ECU, để mình coi nó có trình bày ở đây hay không. Đây, nó bán ECU dành cho những hệ xe Mỹ điều khiển những cái động cơ V8 của Mỹ là đa phần, chứ xe Nhật, xe Đức thì không có nha các bạn, chuyên là V8. Sao mình lại không thấy nó trưng bày nhiều những cái sản phẩm về động cơ, về ECU? Thực sự cái đó là ECU. Như đây nè các bạn thấy không, nó bán những cái màn hình để thể hiện thông số. Khi mà xài ECU độ á, thì những cái màn hình zin nó không còn có thể sử dụng được, thì đa số người ta sẽ thay cái màn hình độ luôn. Đáng lẽ ở đây nó phải trình bày cái ECU mà mình không thấy nó trình bày. Thôi không có thì thôi, chứ thực sự nó có. Holley nha các bạn. Một thương hiệu không thể thiếu của động cơ đó chính là King Bearing các bạn, chuyên bán về miễn lót cho động cơ. Như bạn thấy ở đây, tất cả các loại miễn lót, miễn cốt cam, miễn cốt cam về động cơ V8, miễn cốt máy hay miễn tay gen gì nào có đầy đủ hết. Tất cả, gần như tất cả các động cơ trên thế giới đều có sản phẩm cho cái đó hết các bạn. Mình đã xài sản phẩm của King Bearing từ rất lâu rồi, 5-6 năm nay rồi. Mọi thứ King Bearing, tiếng Anh nó kêu là bearing, còn mình là kêu miễn lót thôi. Đây các loại miễn lót cho nó. Đây số miễn lót thật sự nó còn không có nhiều để trưng bày. Thật sự những sản phẩm của nó chỉ là những cái miễn lót như vậy thôi, nhưng mà chủng loại về xe mà nó có sản phẩm á, thì rất là nhiều các bạn. Một cuốn catalog của nó có thể là dày cỡ mấy trăm trang, gần như tất cả các loại xe từ cũ cho tới mới đều có. Ở đây sẵn sàng có một số cái đề can để mình chơi một số cái đề can về. Vậy nha các bạn, King Bearing. Một thương hiệu khá nổi tiếng khác là hãng ACT, chuyên bán ly hợp cho các loại xe độ các bạn. Thì anh đang trình bày ở đây là sản phẩm ly hợp. Cái sản phẩm rất là đặc biệt, khi mà cái lồng ép bên trong á nó được tách rời. Mình cũng chưa hiểu rõ cái nguyên lý của thằng này như thế nào, nhưng mà lần đầu tiên mình thấy. Thì đây là thường là cái bánh đà bố và cái bàn ép. Sản phẩm ACT nó có rất nhiều loại xe khác nhau, không riêng gì những xe của Mỹ các bạn, những xe châu Âu hoặc là những xe Nhật cũng đều có. Như bạn thấy ở đây là một sản phẩm ly hợp, rất là nhiều dĩa bố, là 1, 2, 3 dĩa bố tất cả, dành cho những xe đua công suất rất là cao. Các bạn thấy khi mà nhiều dĩa bố á, thì cái phần cái bản thân dĩa bố rất là nhỏ, nó sẽ thu nhỏ cái kích thước của cái dĩa bố xuống.
và cái mâm ép nó cũng nhỏ hơn. Tại lúc bây giờ nó có nhiều dĩa rồi, nó không cần phải một dĩa bố rất là lớn nữa. Nhiều lúc nó sẽ cải thiện được cái chân đập côn các bạn, lúc đó chân đập côn sẽ nhẹ hơn. Ngoài ra còn có những sản phẩm khác dành cho xe dân dụng cũng có và xe đua cũng có. Nó giống như thương hiệu XSD của Nhật vậy đó các bạn. Thì ở đây thì có ACT của Mỹ. NGK, hãng này chắc nhiều người biết, chuyên sản xuất Buri cho rất nhiều dòng xe khác nhau các bạn. Thì nói về Buri thì nó cũng không phải là một cái khía cạnh gì ghê gớm mà cần phải là nghiên cứu vào độ này nọ. Và mình đa phần đối với những chiếc xe dân dụng bình thường thì mình chỉ nghĩ tới là xài Buri sao cho đúng cái thông số của hãng đưa ra. Hãng khuyến cáo là bảo đảm tốt, đừng có chế độ chế cháo gì hết. Tại Buri thực sự nó không có tăng mã lực, mà Buri nó chỉ làm cho cái động cơ, chỉ là coi cho phù hợp hơn cái động cơ thôi. Mà khi phù hợp hơn cái động cơ thì động cơ có thể sản sinh ra nhiều mã lực hơn. Nó chỉ là mang tính chất phù hợp thôi các bạn. Ví dụ đối với động cơ zin thì chỉ nên xài Buri zin là tốt nhất. Còn nếu động cơ độ này nọ thì mình sẽ có một cái bước tinh chỉnh nào đó cho nó phù hợp vậy nha các bạn. NGK cũng có mặt ở đây, gian hàng khá là lớn ở triển lãm ngày hôm nay, gọi là Chrome Cams, chuyên bán trục cam, xuất thân là bán trục cam cho động cơ V8 các bạn, động cơ V8 của Mỹ. Nhưng mà đó là xuất thân thôi. Nhưng mà dạo này thì nó sẽ bán thêm nhiều sản phẩm khác, giống như là cái gối đẩy cò, trục cò này nọ là có hết. Nhưng mà nó nổi tiếng vẫn là trục cam các bạn. Thí dụ ở đây là trục cam, đang trình bày là nhiều loại hoàn thiện bề mặt cho nhau. Ví dụ bề mặt hoàn thiện bình thường, mắt vô mắt mình nhìn thấy là láng mịn, nhưng mà thực sự soi kính hiển vi nó sẽ khác. Loại thường, loại tốt hơn. Còn loại xịn của nó là gần như phẳng 100%. Và ở đây nó để ba cái sự khác biệt luôn. Cái này là coi như finish bình thường nè, mình nhìn thấy bóng đàng hoàng phải không, nhưng mà thật sự chưa ngon đâu. Cái này ngon hơn tí nè, cái này là tuyệt vời, cái này mới gọi là tuyệt vời, nó bóng như gương vậy đó các bạn. Nó có rất nhiều dòng sản phẩm dành cho xe V8, đa phần là V8 thôi. Đây một dạng trục cam mà các bạn nên biết, xe V8 là nó xài gì, nó xài là single cam thôi, nhưng mà nằm ở lốc máy chứ không phải là overhead nữa, nó nằm ở lốc máy. Thì nên cái thằng này chuyên bán những cái sản phẩm đó. Đây một số cái trưng bày, nó cũng bán những sản phẩm do như là dual overhead cam cho động cơ Ford, nó cũng có nữa các bạn. Đây là sản phẩm của dual overhead cam cho động cơ Ford V8. Thương hiệu kế tiếp là Aeromotive các bạn, thương hiệu rất nổi tiếng khi sản xuất những cái sản phẩm cho hệ thống nhiên liệu của xe. Nó nổi tiếng trong sản xuất điều áp, rồi sản xuất lọc xăng, điều áp xăng, lọc xăng này nọ, thậm chí là có bơm xăng luôn. Đây, ví dụ đây mình nhìn thấy này là cái bình xăng mẫu đi, nó có dây nói tới cái điều áp xăng. Đây là cái điều áp xăng có đồng hồ áp suất. Đây là cái bơm xăng, điều áp lên. Cực kỳ nổi tiếng các bạn. Mình những cái dự án xe độ của mình, Subaru này nọ là mình xài đúng cái hiệu này luôn, Aeromotive. Ngoài ra nó còn sản xuất nữa là những cái bình xăng dành cho xe đua. Ví dụ đây là một cái sản phẩm bình xăng dành cho xe đua, nó có một cái bơm xăng tích hợp ở trong đây luôn và điều áp ra bên ngoài. Thực sự cái điều áp không cần thiết phải để đây, để đâu cũng được, nhưng mà này là trình diễn đây, mà nó trình diễn. Bên đây là một số sản phẩm về điều áp xăng và lọc xăng cũng có các bạn. Đây là những cái lọc xăng, nhiều loại lọc khác nhau, kích thước khác nhau. Như đây những cái điều áp xăng của nó. Điều áp xăng thôi mình xài sản phẩm này đây, sản phẩm này là mình xài nhiều nhất. Đây là một số bơm xăng motor không có chổi than các bạn, brushless, kiểu là mới motor 3 sợi. Nó sẽ là xài điện là điện 3 sợi. Nó có thể điều áp, điều tốc từ động cơ, từ tốc độ rất thấp đến động cơ là tốc độ rất là cao mà không gây ảnh hưởng tới động cơ, không gây ảnh hưởng tới motor. Đây là một cái cụm bơm xăng để gắn thả vào bình. Cụm bơm xăng này bao gồm có 3 cái bơm xăng tất cả dành cho những cái động cơ mà công suất rất là cao các bạn. Ở đây cũng vậy, những cái cụm bơm xăng để nó thả trong bình xăng. Đối với mình hiệu này rất là ok, mình cảm giác là cái hiệu này rất là tốt các bạn, và mình khá là tin tưởng với cái chất lượng của cái hiệu này. Aeromotive nha các bạn, Aeromotive. Một thương hiệu độ xe khác nữa đó là ATI các bạn. Nó sản xuất những cái gì? Nó sản xuất chuyên về sản xuất pulley damper. Damper là gì? Là giảm rung các bạn, được gắn ở đầu cốt máy á. Đây là những sản phẩm pulley giảm rung của nó. Lý do tại sao mình phải nâng cấp giống như vậy, khi mình độ một chiếc xe gì đó hoặc là bản thân chiếc xe zin đi thì hãng nó cũng không có thể nào đầu tư
rất nhiều tiền vào nghiên cứu cái pulley này, nên chỉ sản xuất một cái pulley mà zin á là vừa đủ xài thôi, ở cái mức dòng tua vừa đủ chạy dân dụng thôi. Nhưng mà khi mình xe đua thì mọi thứ sẽ khác rồi. Thứ nhất là tua rất là cao, thứ hai nữa là mình cần một sự coi như là giảm rung tối ưu nhất có thể, thì lúc đó mình phải mua pulley độ. Đó. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là những cái pulley này không phải là muốn gắn là gắn các bạn, nó phải có sự tính toán tùy theo loại xe thì nó sẽ có những sự tính toán khác nhau, độ nặng khác nhau, chứ không phải gắn là gắn. Ví dụ mình thấy rất nhiều người á mà cứ đi nâng cấp pulley, nghĩa là sao? Người ta tháo cái pulley zin ra, tại pulley zin nó rất là nặng, nó nặng nó mới giữ rung được, nó khử rung được, mà lại thay bằng pulley trọng lượng nhẹ hơn rất là nhiều, thì cái đó là sai hoàn toàn nha các bạn. Cái đó là gây ảnh hưởng tới máy. Ngoài ra lúc đó thì mình chỉ nâng cấp lên những cái pulley cỡ ATI giống như vậy thì đáng để nâng cấp. Nó không có nhẹ các bạn, nhưng mà nó đảm bảo thứ nhất là chịu được dòng tua rất là cao, thứ hai nó sẽ giảm rung động cơ rất là tốt các bạn. Không phải thay pulley nhẹ vô là chạy được nha, ai thay pulley nhẹ vô là sai lầm hoàn toàn. Thì những cái động cơ đua của mình là đều xài cái thằng ATI này hết. Gần như nó có tất cả các sản phẩm cho tất cả các động cơ trên toàn thế giới luôn, từ BM, xe Nhật tới xe Mỹ đều có hết các bạn, lớn nhỏ khác nhau. Mà đặc biệt là yên tâm, tại vì mọi thứ đã được tính toán kỹ hết rồi các bạn. ATI nha các bạn. Trùm động cơ V8 Prodix, họ sản xuất rất nhiều loại động cơ, họ đúc luôn, họ đúc kể cả lốc máy luôn để giúp Prodix luôn. Sản xuất động cơ cho V8 các bạn, từ nhỏ tới lớn, thấy không? Như động cơ để đúc, đóng lồng lại, mọi thứ từ cò đầu culass cho tới lốc máy rất nhiều các bạn. Thằng này là thằng cực kỳ nổi tiếng trong giới V8 rồi. Mình thì không có xài sản phẩm của nó, nhưng mà lúc nào mình đọc trên mạng á, mình đều thấy cái hãng này, hãng Prodix các bạn. Các bạn thấy không? Đầu culass rất là nhiều. Đó, Air Intake cũng có nữa đây nè. Lốc máy, tất cả mọi sản phẩm đều có, dành cho nhiều loại series máy khác nhau. Anh em nào chơi V8 thì có thể nghiên cứu cái thằng này.